Cả nhà đều cho rằng ông nội, người cả đời luôn hiếu thắng, chắc chắn sẽ chỉ để lại di chúc cho người thừa kế chăm chỉ, cầu tiến nhất. Vì vậy, để thể hiện lòng hiếu thảo, chị cả và anh hai đã tự tay gạch tên mình ngay trước mặt công chứng viên. Tài sản nhà họ Thẩm không phải cứ nằm không là lấy được. Chúng tôi chủ động rút lui là để cả nhà nhìn rõ, nhà này dựa vào bản lĩnh chứ không dựa vào việc chờ người khác chết. Cả nhà vỗ tay, chỉ có tôi không lên tiếng, cúi đầu tiếp tục lướt giỏ hàng. Họ không biết 30 năm trước ông nội đã lập một bản di chúc công chứng, người chủ động rút lui sẽ vĩnh viễn từ bỏ quyền thừa kế, người ứng cử duy nhất còn lại cuối cùng sẽ một mình thừa hưởng toàn bộ di sản. Chị cả Thẩm Thanh Thu đứng trước mặt công chứng viên, cằm hơi nâng lên, ánh mắt lạnh lùng. Thẩm Tuế, em không định nói gì à? Chị ấy đột nhiên gọi tôi. Tôi nhìn bản dự thảo di chúc trên bàn, trên đó vốn viết tên 3 người, trưởng nữ Thẩm Thanh Thu, con trai thứ Thẩm Viễn Chu, con gái út Thẩm Tuế. Hiện tại hai cái tên phía trước đều đã bị bút ký màu đen gạch bỏ, chỉ còn lại một mình tôi. Tôi nghĩ một lúc rồi nói, bút của mọi người dùng tốt thật. Phòng khách yên lặng một giây, anh hai Thẩm Viễn Chu cau mày, Thẩm Tuế, em giả ngu như vậy thú vị lắm à? Không giả. Tôi cúi đầu tiếp tục bấm giỏ hàng, thật sự viết rất trơn. Hiệu gì vậy? Mặt mẹ tôi lập tức sa sầm, Tuế Tuế. Bà đè thấp giọng như thể sợ họ hàng nghe thấy bà sinh ra một thứ như tôi. Chị gái và anh trai con đều chủ động rút lui rồi, con không có chút thái độ nào sao? Tôi nhìn bà, con phải tỏ thái độ gì? Ít nhất con cũng nên nói rõ lập trường. Mẹ tôi nói, ông nội con còn đang cấp cứu trong bệnh viện, ba đứa các con ở đây tranh di sản ra thể thống gì? Tôi sửa lại lời bà, con không tranh. Em không tranh. Chị cả cười lạnh, đương nhiên em không tranh. Từ nhỏ em đã như vậy, cái gì cũng không làm, cuối cùng chờ người khác trải đường sẵn cho em. Anh hai nối lời, hồi đi học, em nói mình áp lực lớn, thi đậu một trường đại học bình thường, cả nhà không ai dám nói em. Sau khi tốt nghiệp, em nói tìm việc quá cạnh tranh, ở nhà suốt 2 năm, bây giờ ông nội nguy kịch, em còn muốn ngồi chờ bánh từ trên trời rơi xuống. Bác gái lập tức thở dài, Tuế Tuế à, không phải bác muốn nói cháu, nhưng làm người không thể quá tham lam. Tôi khóa màn hình điện thoại, đặt lên đầu gối, cháu tham cái gì? Chú chỉ vào văn kiện trên bàn, chị và anh cháu đều rút lui rồi, cháu còn chưa hiểu sao? Bọn nó muốn cho cháu biết đồ của nhà họ Thẩm không phải cứ nằm không là lấy được. Tôi gật đầu, biết rồi. Sắc mặt mẹ tôi càng khó coi, biết rồi là có ý gì? Tôi nghiêm túc trả lời, ý là con biết mọi người đều rút lui rồi. Phòng khách lại yên lặng, chị cả nhìn chằm chằm tôi, đáy mắt càng lạnh hơn. Thẩm Tuế, em sẽ không thật sự cho rằng chỉ còn lại mỗi tên em, đồ của ông nội sẽ thuộc hết về em đấy chứ? Đời trước tôi làm việc cuốn đến 30 tuổi, chết trên chuyến bay đêm vì đi công tác. Ánh mắt cuối cùng trước khi chết là màn hình máy tính với bản thuyết trình còn chưa sửa xong. Sau khi chết, phán quan dưới địa phủ hỏi tôi muốn chọn kịch bản nào. Tôi lật rất lâu, cuối cùng nhìn thấy ở trang cuối cùng một quyển, cô con gái út mất mặt nhất nhà. Phần giới thiệu trên bìa rất thảm, chị cả xuất sắc, anh hai thể diện, cha mẹ thiên vị, họ hàng ghét bỏ, cô ấy không tranh không giành, uất ức nửa đời. Tôi đang chuẩn bị lật qua thì nhìn thấy hàng chữ nhỏ ở bìa sau, không tranh không giành, thu chọn toàn cục. Tôi chọn ngay tại chỗ. 23 năm đầu thai đến nay, tôi vẫn luôn quán triệt rất tốt, không tranh, không giành, không giải thích, cũng không đi làm tăng ca. Mẹ tôi vẫn đang mắng tôi, chị con là quản lý cấp cao công ty nước ngoài, lương 500.000 tệ. Anh con là công chức, công việc ổn định, con người cũng cầu tiến. Còn con thì sao? Suốt ngày ở nhà xem phim gọi đồ ăn, con có tư cách gì nhận di sản của ông nội con? Tôi mở khóa điện thoại lần nữa, đơn hàng giảm giá vẫn còn thiếu 36 tệ. Tôi thêm một túi khoai tây vị dưa leo vào giỏ hàng, sau đó nói, vậy mọi người bảo ông nội sửa di chúc đi. Sắc mặt chị cả hơi thay đổi. Anh hai cười lạnh, ông nội bây giờ còn đang nằm trong phòng hồi sức tích cực, em nói loại lời này không sợ báo ứng à? Tôi nhìn anh ấy, không phải mọi người nói dựa vào bản lĩnh sao? Anh ấy nghẹn họng. Lúc này công chứng viên khẽ ho một tiếng, anh Thẩm, cô Thẩm, về giấy xác nhận rút khỏi danh sách ứng cử thừa kế, hai vị xác định tự nguyện ký tên chứ? Chị cả gần như không hề do dự, xác định. Anh hai cũng nói xác định. Công chứng viên lại hỏi thêm một lần, sau khi ký tên, ý chí liên quan sẽ được ghi nhận và lưu trữ. Chị cả mất kiên nhẫn cau mày, chúng tôi nghe hiểu. Anh hai cũng nói không cần nhấn mạnh lặp lại. Tôi cúi đầu nhìn giỏ hàng, đã đủ điều kiện giảm giá, liền bấm gửi đơn hàng. Khoảnh khắc thanh toán thành công, tôi nghe thấy tiếng đầu bút rột soạt trên giấy. 2 tiếng, chị cả ký xong, anh hai ký xong. Trong phòng khách lần thứ 3 vang lên tiếng vỗ tay. Ánh mắt mẹ tôi nhìn tôi giống như đang nhìn một cục bùn nhão không thể chát lên tường. Thẩm Tuế, con thật sự không có chút lòng xấu hổ nào à? Tôi nhét điện thoại lại vào túi, không có. Mẹ tôi sững ra. Tôi nói, mệt quá, bỏ từ lâu rồi. Ông nội tỉnh lại vào rạng sáng ngày hôm sau. Bác sĩ nói tình hình tạm thời ổn định nhưng không thể chịu kích thích. Cả nhà lập tức chen vào bệnh viện. Tôi đến muộn nhất vì tôi ngủ quên. Khi đến cửa phòng bệnh, bên trong đã đứng đầy người. Chị cả ngồi bên giường nắm tay ông nội, giọng rất nhẹ, ông nội, ông yên tâm, bên công ty cháu sẽ trông nom. Mấy căn nhà ở Bắc Kinh, cháu cũng sẽ sắp xếp người quản lý. Bây giờ việc quan trọng nhất của ông là dưỡng bệnh. Anh hai đứng bên kia, giọng điệu trầm ổn, ông nội, tuy cháu làm trong cơ quan nhà nước, nhưng quy trình cần hiểu cháu cũng hiểu. Chuyện trong nhà ông không cần lo. Mẹ tôi nhìn thấy tôi, mặt lập tức dầm xuống, con còn biết đường đến à? Tôi ngáp một cái, bệnh viện không cho mang bữa sáng vào, con ăn xong ở cổng rồi mới lên. Bác gái trợn trắng mắt, ông cụ bệnh thành ra như vậy, nó vẫn còn tâm trạng ăn sáng. Ông nội nằm trên giường bệnh, mắt hé mở.
Ông đã lớn tuổi, sắc mặt xám trắng nhưng ánh mắt vẫn rất tỉnh táo. Ông nhìn thấy tôi, ngón tay khẽ động, Tuế Tuế. Phòng bệnh yên lặng, tôi đi qua, ông nội. Ông nội nhìn tôi, ăn gì? Tôi nói, bánh rán, thêm 2 quả trứng. Khóe miệng ông nội khẽ động, giống như cười, tốt đấy. Sắc mặt mẹ tôi càng khó coi, chị cả dịu giọng nói, ông nội, hôm qua chúng cháu đã làm theo ý ông, chỉnh lý lại danh sách ứng cử, cháu và Viễn Chu đều rút lui rồi. Ông nội chậm rãi quay đầu nhìn chị ấy, rút lui. Chị cả gật đầu, vâng, chúng cháu không muốn để Thẩm Tuế cảm thấy đồ trong nhà có thể dựa vào việc chờ đợi mà có được, cũng muốn để em ấy hiểu, con người phải dựa vào chính mình. Ông nội không nói gì. Anh hai nói tiếp, ông nội, chúng cháu không phải bất hiếu, chúng cháu chỉ cảm thấy thừa kế không phải chia kẹo, phải xem năng lực. Bác gái lập tức phụ họa, đúng vậy đấy bố, Thanh Thu và Viễn Chu đều là những đứa có tiền đồ, còn Tuế Tuế nó còn nhỏ không hiểu chuyện. Tôi 23 tuổi, không nhỏ, phát triển rất tốt về mọi phương diện, nhưng tôi lười sửa lời bà. Ông nội nhắm mắt lại, văn kiện đâu? Chị cả lập tức đưa văn kiện qua, ở đây ạ. Công chứng viên cũng ở đây, thủ tục đều hợp lệ. Ông nội không nhận, chỉ nhìn về phía tôi, Tuế Tuế, cháu nghĩ thế nào? Tất cả ánh mắt lập tức đổ lên người tôi. Mẹ tôi dùng ánh mắt cảnh cáo tôi, ý đại khái là con dám nói bậy thử xem. Tôi nghĩ một lúc, cháu muốn về ngủ bù. Phòng bệnh chết lặng, chú Út hít vào một hơi, Thẩm Tuế. Mẹ tôi tức đến mức giọng run lên, ông nội hỏi con chuyện chính. Tôi nói, con nói chính là chuyện chính. Nhưng ông nội lại cười, lần này cười rất rõ ràng, ngay cả lồng ngực cũng khẽ rung lên. Y tá lập tức đến nhắc, bệnh nhân không được dao động cảm xúc, biểu cảm trên mặt chị cả cứng đờ. Ông nội chậm lại rất lâu mới thấp giọng nói, được, về ngủ đi. Tôi gật đầu, xoay người định đi. Đi đến cửa, ông nội lại gọi tôi lại, Tuế Tuế, chìa khóa nhà cũ còn ở chỗ cháu không? Tôi nói, còn ạ. Giữ kỹ, đừng làm mất. Vâng. Tôi đi ra khỏi phòng bệnh, sau lưng truyền đến giọng nói đè thấp của chị cả. Ông nội vừa tỉnh lại, ý thức có lẽ vẫn chưa ổn định. Anh hai nói, bác sĩ cũng nói không thể kích thích ông, chuyện di chúc tạm thời để sau. Tôi bấm thang máy, điện thoại rung lên một cái, là tin nhắn ông nội gửi tới. Ông lớn tuổi rồi, gõ chữ rất chậm, dấu câu cũng không dùng nhiều. Ngăn kéo thứ 3 trong thư phòng nhà cũ, túi tài liệu màu đỏ, cất kỹ. Tôi nhìn chằm chằm dòng chữ đó vài giây, chủ yếu là để ngắt câu, sau đó trả lời một chữ, vâng. Nhà cũ đã lâu không có người ở. Sau khi ông nội bệnh, người nhà đều chuyển rời nơi này. Chị cả mua căn hộ lớn nhìn ra sông, anh hai được đơn vị phân ký túc xá, cha mẹ tôi ở căn nhà mới trong trung tâm thành phố. Chỉ có tôi thỉnh thoảng trở về vì nhà cũ yên tĩnh, đồ ăn gọi ra ngoài cũng có thể giao đến tận cửa. Tôi dùng chìa khóa mở cửa, trong nhà thoang thoảng mùi gỗ và sách cũ. Thư phòng ở tầng 2, ngăn kéo thứ 3 bị khóa. Chìa khóa được dán dưới đáy bàn bằng một đoạn băng keo trong suốt. Đây cũng là thói quen của ông nội. Ông luôn nói, thứ thật sự quan trọng không sợ giấu sâu, chỉ sợ không ai có kiên nhẫn tìm. Tôi bóc băng keo ra, mở ngăn kéo, túi tài liệu màu đỏ nằm bên trong. Bên ngoài túi viết một dòng chữ, Thẩm Tuế tự mở. Tôi mở ra, bên trong là mấy bản sao văn kiện, trên cùng là một bản di chúc công chứng từ 30 năm trước. Người lập di chúc là Thẩm Kiến Sơn, nội dung rất dài, tôi đọc từng dòng, trọng điểm chỉ có 3 điều. Thứ nhất, toàn bộ bất động sản, cổ phần, tài sản dưới tên Thẩm Kiến Sơn về nguyên tắc sẽ do 3 người cháu làm ứng cử viên thừa kế. Thứ nhì, bất kỳ ứng cử viên thừa kế nào nếu khi Thẩm Kiến Sơn còn sống hoặc trong thời gian bệnh nguy kịch, dùng hình thức văn bản chủ động tuyên bố từ bỏ tư cách ứng cử thừa kế thì xem như vĩnh viễn từ bỏ, không được rút lại. Thứ ba, người duy nhất cuối cùng chưa từ bỏ sẽ thừa kế toàn bộ tài sản. Tôi xem xong không có phản ứng gì đặc biệt vì tôi đã biết từ lâu rồi, dòng chữ nhỏ ở bìa sau kịch bản dưới địa phủ đời trước không thể lừa người. Nhưng điều tôi không ngờ là trong túi tài liệu còn có một thẻ ngân hàng, mặt sau dán giấy ghi chú, mật khẩu là sinh nhật cháu, đừng nói với mẹ cháu. Tôi cất thẻ ngân hàng vào túi, sau đó chụp lại bản sao di chúc. Vừa chụp xong, ngoài cửa truyền đến tiếng mở khóa. Tim tôi giật thót, ngẩng đầu lên, chị cả đẩy cửa bước vào, sau lưng chị ấy là anh hai. Các người nhìn thấy tôi ở thư phòng, sắc mặt đồng thời thay đổi. Sao em lại ở đây? Anh hai hỏi. Tôi lập tức bình tĩnh lại nói, về nhà. Ánh mắt chị cả rơi xuống túi tài liệu trong tay tôi, em cầm gì vậy? Tôi khép túi tài liệu lại, ông nội đưa cho em. Chị ấy đưa tay ra, để chị xem. Tôi không động, chị ấy cau mày, Thẩm Tuế, bây giờ không phải lúc em tùy hứng. Ông nội bệnh thành ra như vậy, văn kiện trong nhà không thể tùy tiện cầm lung tung. Anh hai đi tới, giọng đè thấp, đưa cho anh. Tôi nhìn anh ấy, anh là cảnh sát à? Anh là anh trai em. Ồ, tôi nhét túi tài liệu vào túi sách, vậy càng không thể đưa. Mặt anh hai xa sầm, Thẩm Tuế, em nhất định phải làm mọi chuyện khó coi sao? Tôi hơi muốn cười, từ nhỏ đến lớn, bọn họ đều rất giỏi nói câu này, em nhất định phải làm loạn à? Em nhất định phải khiến mọi người khó xử à? Em nhất định phải không hiểu chuyện như vậy à? Thật ra bình thường tôi cũng chẳng làm gì, chỉ là không làm theo cách họ muốn mà thôi. Chị cả hít sâu một hơi, Tuế Tuế, chị biết trong lòng em không cân bằng. Em cảm thấy bố mẹ thiên vị, cảm thấy bọn chị xem thường em, nhưng nhiều di sản như vậy không phải công cụ để giận dỗi. Tôi gật đầu, cho nên đưa văn kiện cho chị xử lý. Tôi hỏi, không phải chị rút lui rồi sao? Ánh mắt chị ấy lạnh đi, đó chỉ là thái độ. Tôi nói, ký tên cũng là thái độ à? Anh hai cuối cùng không nhịn được, Thẩm Tuế, em đừng ở đây nói móc nói mỉa.
Tôi lười cãi, đeo túi lên vai đi ra ngoài. Anh hai vươn tay chặn tôi lấy điện thoại ra, trên màn hình là giao diện đang ghi âm, muốn cướp à? Tay anh hai cứng đờ giữa không trung, sắc mặt chị cả trở nên rất khó coi. Tôi đi qua giữa hai người họ. Khi xuống lầu, tôi nghe thấy chị cả nói sau lưng, Thẩm Tuế, em tưởng em cầm mấy tờ giấy là có thể lấy cả nhà họ Thẩm đi sao? Tôi không quay đầu vì chị ấy nói không chính xác, không phải mấy tờ giấy, mà là mấy tờ giấy đã được công chứng từ 30 năm trước. Tối hôm đó, nhóm gia tộc nổ tung, bác gái gửi trước một đoạn dài, làm người vẫn phải có lương tâm. Ông cụ còn chưa đi đã có người bắt đầu lén lấy văn kiện trong nhà, hành vi này thật khiến người ta lạnh lòng. Chú Út tiếp lời, có vài người không có bản lĩnh thì không sao, nhưng không thể không có giới hạn. Mẹ tôi trực tiếp nhắn riêng cho tôi, con đến nhà cũ rồi đúng không? Con lấy gì từ ông nội bảo con lấy, con lập tức mang về. Tôi trả lời, không. Bên kia im lặng khoảng nửa phút, sau đó mẹ tôi gọi điện tới. Tôi không nghe, bà tiếp tục gọi, tôi tiếp tục tắt máy. Cuối cùng bà gửi tin nhắn thoại, giọng run rẩy, Thẩm Tuế, rốt cuộc con muốn làm gì? Con nhất định phải làm cái nhà này tan nát sao? Tôi nghe xong trả lời bà, nhà khá chắc chắn, không tan được đâu. Bà không trả lời nữa. Nửa tiếng sau, bố tôi gửi tin nhắn, về nhà một chuyến. Vốn dĩ tôi không muốn đi, nhưng đồ ăn gọi ra ngoài còn chưa đến, rảnh cũng là rảnh. Tôi gọi xe về nhà, vừa vào cửa đã thấy trong phòng khách ngồi đầy người, bố mẹ tôi, chị cả, anh hai, bác gái, chú Út, còn có công chứng viên hôm qua. Trên bàn đặt một văn kiện mới. Tôi liếc nhìn tiêu đề văn bản, thỏa thuận phân chia tài sản nội bộ gia đình. Tôi suýt bật cười. Chị cả ngồi trên ghế sofa đơn, giọng bình tĩnh, Tuế Tuế, chúng ta nói chuyện. Tôi ngồi xuống vị trí gần cửa nhất, nói đi. Mẹ tôi đẩy văn kiện qua, con ký thỏa thuận này. Tôi còn chẳng nhìn, nội dung là gì. Anh hai nói, tài sản dưới tên ông nội tạm thời do Thanh Thu quản lý, Viễn Chu giám sát, mỗi tháng em nhận phí sinh hoạt cố định. Tôi hỏi, bao nhiêu? Mẹ tôi nói, 10.000. Tôi nghĩ một lúc, hơi ít. Bác gái lập tức nổi giận, 10.000 mà còn ít, một đứa không đi làm như cháu, một tháng 10.000 còn chưa biết đủ à? Tôi nghiêm túc nói, 8 căn nhà khu vành đai 2 Bắc Kinh và 2 công ty, một tháng 10.000 tệ, đúng là ít thật. Phòng khách yên lặng, ánh mắt chị cả nhìn tôi cuối cùng cũng thay đổi, từ nhìn phế vật chuyển thành nhìn phiền phức, quả nhiên em đã xem văn kiện đó. Tôi không phủ nhận. Anh hai lạnh giọng nói, Thẩm Tuế, em đừng tưởng biết vài chữ là có thể lấy di sản. Bây giờ sức khỏe ông nội không tốt, chúng tôi hoàn toàn có thể xin đánh giá lại hiệu lực di chúc. Tôi hỏi, với lý do gì? Anh ấy khựng lại, em thất nghiệp lâu dài, không có năng lực quản lý. Tôi bật cười, thừa kế di sản còn phải thi công chức trước à? Bác gái đập bàn, cháu có thái độ gì vậy? Tôi nhìn bà, thái độ mọi người thường dùng để nói chuyện với cháu. Mặt bác gái xanh mét. Mẹ tôi đỏ mắt nhìn tôi, Tuế Tuế, mẹ xin con, đừng làm loạn nữa được không? Chị và anh con đều hiểu chuyện hơn con, chúng nó sẽ không bạc đãi con cầm nhiều thứ như vậy có ích gì, con giữ nổi không? Câu này rất quen, hồi nhỏ tôi thi được hạng nhất lớp, mẹ tôi nói, chị con áp lực lớn, con đừng quá đắc ý. Tôi muốn học đại học ở nơi khác, bà nói, con là con gái, đi xa có giữ được mình không? Tôi tốt nghiệp không muốn vào công ty người quen do bà sắp xếp, bà nói, con cái gì cũng không biết, ra xã hội có giữ được bát cơm không? Bây giờ đến di sản vẫn là câu đó, con giữ nổi không? Tôi nhìn bà một lúc, vậy cũng không cần mẹ giữ giúp. Mặt bà trắng bệch, chị cả cuối cùng mở miệng, Thẩm Tuế, bọn chị không muốn nói khó nghe, nhưng em nên hiểu rõ, sản nghiệp nhà họ Thẩm không phải một mình em có thể nuốt trôi, thay vì cuối cùng bị người ngoài lừa sạch, chi bằng giao cho người thật sự có năng lực. Tôi hỏi, ai? Chị ấy nói, chị. Anh hai bổ sung, còn anh? Tôi gật đầu, không phải hai người rút lui rồi sao? Sắc mặt anh hai xanh mét. Chị cả nhìn chằm chằm tôi, nói từng chữ một, bọn chị có thể rút lui, cũng có thể quay lại. Tôi nói, các người hỏi công chứng viên chưa? Chị ấy im lặng trong khoảnh khắc, chỉ khoảnh khắc đó, tôi biết chị ấy đã hỏi, hơn nữa câu trả lời không dễ nghe. Bố tôi đột nhiên lên tiếng, ông vẫn luôn không nói gì, lúc này giọng trầm đến dọa người, Thẩm Tuế, hôm nay nếu con không ký, sau này đừng trách nhà này không nhận con. Tôi nhìn ông, từ nhỏ đến lớn, bố tôi không nói nhiều với tôi, ông thích thảo luận xu hướng ngành nghề với chị cả hơn, thích bàn chuyện quan hệ trong cơ quan với anh hai hơn. Đến lượt tôi thông thường chỉ có 3 câu, đừng chọc mẹ con tức giận, con nhìn chị con đi, con nhìn anh con đi, bây giờ thêm một câu, đừng trách nhà này không nhận con. Tôi cầm bản thỏa thuận kia lên lật từ đầu đến cuối, nội dung viết rất đẹp, tạm thời do Thẩm Thanh Thu quản lý tài sản, Thẩm Viễn Chu phụ trách giám sát, Thẩm Tuế mỗi tháng nhận tiền bảo đảm sinh hoạt, không được can thiệp vào vận hành công ty, không được tự ý xử lý bất động sản, không được tiết lộ ra bên ngoài việc sắp xếp tài sản nội bộ gia đình. Điều cuối cùng thú vị nhất, Thẩm Tuế tự nguyện cam kết không còn yêu cầu bất kỳ quyền thừa kế nào đối với mọi sắp xếp di chúc trước đây của Thẩm Kiến Sơn. Tôi đặt văn kiện lại lên bàn, đây không phải thỏa thuận. Chị cả hỏi, vậy là gì? Khế ước bán thân. Anh hai tức giận quát, mẹ tôi đã khóc, rốt cuộc con muốn thế nào mới chịu ký? Con nhất định phải ép chết chúng ta sao? Tôi nhìn nước mắt của bà, đời trước tôi cũng bị loại nước mắt cá sấu này trói buộc rất nhiều lần. Sếp nói dự án hỏng thì cả đội đều xong, đồng nghiệp nói cô làm thêm một chút thì mọi người đều nhẹ nhàng, khách hàng nói người trẻ các người chịu khổ một chút thì sao? Tôi lần này đến lần khác thỏa hiệp, lần này đến lần khác tăng ca, cuối cùng chết trên máy bay, ngay cả mắt cũng không nhắm lại. Đời này tôi không nuốt bộ này nữa. Tôi lấy bút từ trong túi ra,
tất cả mọi người trong phòng khách đều thở phào nhẹ nhõm. Vai chị cả thả lỏng rất khẽ, anh hai hừ lạnh một tiếng. Mẹ tôi vừa lau nước mắt vừa nói, như vậy mới đúng. Tuế Tuế, sau này con sẽ hiểu, người nhà đều vì tốt cho con. Tôi mở nắp bút, vừa định đặt bút xuống, chuông cửa vang lên. Tất cả mọi người sững ra. Ngoài cửa truyền đến giọng một người đàn ông xa lạ. Xin chào, chúng tôi đến từ văn phòng công chứng thành phố. Về việc xác nhận thi hành di chúc 30 năm trước của ông Thẩm Kiến Sơn, chúng tôi đến tìm cô Thẩm Tuế. Ngòi bút của tôi dừng trên mặt giấy. Tôi ngẩng đầu cười với bọn họ một cái, xem ra không cần ký nữa. Khi cửa mở ra, trong phòng khách không ai nói gì. Người đến không chỉ có một, hai nhân viên công chứng, một luật sư, còn có chú Trần, trợ lý đã theo bên cạnh ông nội hơn 10 năm. Trong tay chú Trần cầm cặp công văn màu đen, sau khi vào cửa liền nhìn tôi trước, cô Thẩm Tuế. Tôi gật đầu, chú Trần. Chị cả đứng dậy, vẻ mặt đã khôi phục bình tĩnh. Chú Trần, sao chú lại đến? Chú Trần không trả lời chị ấy, chỉ đưa một phần văn kiện cho nhân viên công chứng. Sau khi nhân viên kiểm tra, họ nhìn về phía mọi người trong nhà, căn cứ vào bản di chúc do ông Thẩm Kiến Sơn lập và công chứng 30 năm trước, cùng với giấy xác nhận chủ động rút khỏi tư cách ứng cử thừa kế do cô Thẩm Thanh Thu và anh Thẩm Viễn Chu ký ngày hôm qua. Hiện tại người ứng cử thừa kế duy nhất đối với toàn bộ di sản dưới tên ông Thẩm Kiến Sơn là cô Thẩm Tuế. Phòng khách im lặng như chết, trên mặt mẹ tôi vẫn còn vương nước mắt, bác gái há miệng, chú út cứng đờ trên ghế sofa. Anh hai là người đầu tiên phản ứng lại, không thể nào. Nhân viên nhìn về phía anh ấy, anh Thẩm, khi anh ký giấy xác nhận rút lui ngày hôm qua, công chứng viên đã tiến hành nhắc nhở rủi ro. Mặt anh hai xanh mét, ông ta chỉ nói sẽ lưu hồ sơ, không nói là không thể rút lại. Công chứng viên hôm qua lúng túng cúi đầu. Nhân viên mới đến mở ghi chép ra, trong bản ghi âm ghi hình, chúng tôi đã ít nhất 3 lần xác nhận anh có tự nguyện ký tên hay không. Anh đã trả lời rõ ràng là xác định, đồng thời nói không cần nhấn mạnh lặp lại. Mặt anh hai trắng bệch từng chút một, giọng chị cả rất lạnh, tôi yêu cầu xem toàn bộ di chúc. Luật sư đẩy bản sao qua, chị cả lật từng trang, càng lật sắc mặt càng khó coi. Lật đến cuối, chị ấy ngẩng đầu nhìn tôi, em biết từ lâu rồi, không phải câu hỏi, là câu khẳng định. Tôi nói, biết muộn hơn chị một chút. Chị ấy cười lạnh, Thẩm Tuế, em giả vờ giỏi thật. Tôi sửa lại, em không giả vờ, em thật sự không có bản lĩnh. Chị cả nhìn tôi chằm chằm, vậy em dựa vào cái gì? Tôi nhìn bản thỏa thuận trên bàn, dựa vào việc mọi người chủ động rút lui. Anh hai đột nhiên đứng phát dậy, Thẩm Tuế, em đừng đắc ý, ông nội còn chưa chết, di chúc còn chưa thi hành. Chú Trương cuối cùng mở miệng, ông cụ bảo tôi chuyển lời đến mọi người. Ông đã tỉnh rồi, ý thức rất rõ ràng. Sáng nay ông lại bổ sung một bản tuyên bố. Chú lấy bản văn kiện thứ hai từ trong cặp ra, nội dung tuyên bố rất đơn giản, di chúc 30 năm trước tiếp tục có hiệu lực, không thay đổi bất cứ điều gì. Chân mẹ tôi mềm nhũn, ngồi phịch lại xuống sofa, bàn tay cầm văn kiện của chị cả trắng bệch. Giọng anh hai khàn đi, tại sao ông nội lại làm vậy? Chú Trần nhìn anh ấy, ông cụ nói, ông đã cho tất cả mọi người cơ hội. Bác gái sốt ruột, cơ hội gì? Thanh Thu và Viễn Chu ưu tú như vậy, ông cụ sao có thể đưa đồ cho Thẩm Tuế? Nó sẽ phá sạch mất. Giọng chú Trần bình thản, ông cụ còn nói, có giữ được hay không là chuyện của cô Thẩm Tuế, có muốn cướp hay không là chuyện của mọi người. Sắc mặt chú út khó coi, trợ lý Trần, lời này của anh có ý gì? Chú Trần không nhìn ông ta, nghĩa trên mặt chữ. Luật sư đặt một phần văn kiện ủy quyền trước mặt tôi, cô Thẩm Tuế, ông Thẩm Kiến Sơn ủy quyền cho cô từ hôm nay tham gia vào sắp xếp quản lý tài sản dưới tên ông ấy. Cô có thể lựa chọn tự mình quản lý, cũng có thể ủy thác cho đội ngũ quản lý chuyên nghiệp. Tôi nhìn văn kiện, có thể không quản gì hết không? Luật sư sững một chút, ngược lại chú Trần cười, có thể. Ông cụ đã sắp xếp trước quỹ tín thác và đội ngũ quản lý, cô chỉ cần nghe báo cáo mỗi quý một lần. Tôi thở phào nhẹ nhõm, vậy được. Chị cả giống như cuối cùng không nhịn được nữa, ông nội dựa vào cái gì mà thiên vị như vậy? Chú Trần nhìn chị ấy, giọng lần đầu tiên mang chút lạnh lùng, cô Thanh Thu, ông cụ không phải chưa từng cho cô cơ hội. 3 năm trước, ông để cô tiếp quản công ty con, vì muốn đẩy thành tích, cô sa thải nhân viên cũ, ép kỳ hạn thanh toán của nhà cung cấp. Báo cáo cuối năm thì đẹp, nhưng năm sau kiện tụng chất đống. Sắc mặt chị cả trắng bệch. Chú Trần lại nhìn về phía anh hai, cậu Viễn Chu, 2 năm trước, ông cụ từng sắp xếp cho cậu dự án quỹ từ thiện. Cậu chuyển tay giao cho bạn làm, bạn cậu rút ruột hơn 3 triệu, ông cụ không truy cứu là để giữ thể diện cho cậu. Anh hai đột nhiên ngẩng đầu, chuyện đó không phải tôi, tài liệu. Chú Trần cắt ngang anh ấy, cần tôi lấy ra ngay bây giờ không? Anh hai im miệng. Trong phòng khách không ai dám nói nữa. Mẹ tôi ngơ ngác nhìn tôi, như thể lần đầu tiên phát hiện tôi không phải cô con gái vô dụng nhất kia. Nhưng rất nhanh bà lại khóc, Tuế Tuế, con không thể thật sự không cần chị và anh con chứ, các con là người thân mà. Tôi đẩy bản thỏa thuận trên bàn về lại, vừa rồi không phải nói không nhận con sao? Sắc mặt bố tôi cứng đờ. Tôi cầm văn kiện ủy quyền lên ký tên mình, Thẩm Tuế, 2 chữ viết rất chậm. Ký xong, luật sư cất văn kiện, nhân viên công chứng hoàn thành xác nhận. Trước khi đi, chú Trần đặt cặp công văn màu đen bên tay tôi, ông cụ nói, bên trong có những thứ tiếp theo cô cần dùng. Tôi mở ra nhìn một cái, bản sao giấy chứng nhận bất động sản, giấy tờ cổ phần công ty, thẻ ngân hàng, phương thức liên lạc của luật sư. Trên cùng còn có một tờ giấy ghi chú là chữ của ông nội, đừng sợ phiền phức, sợ phiền thì bỏ tiền thuê người, chuyện có thể dùng tiền giải quyết thì không gọi là chuyện. Tôi cười, rất giống ông nội. Ngày hôm sau, tôi trở thành người im lặng nhất nhưng cũng chói mắt nhất trong nhóm gia tộc. Trước đây, người xuất hiện nhiều nhất trong nhóm là chị cả. Chị ấy gửi báo cáo ngành nghề, họ hàng bấm thích.
Anh hai gửi ảnh hoạt động ở đơn vị, trưởng bối khen ổn trọng. Thỉnh thoảng tôi gửi một biểu tượng cảm xúc, không ai quan tâm. Bây giờ thì khác, không ai dám trực tiếp mắng tôi, nhưng lời móc mỉa thì nhiều lên. Bác gái gửi, tiền nhiều chưa chắc là phúc, đức không xứng vị tất có tai họa. Chú út gửi, người trẻ vẫn nên nghe khuyên, ăn một mình dễ nghẹn. Chị dâu hai gửi, có vài người đúng là biết đầu thai. Tôi xem xong gửi một bao lì xì, số tiền 200, tiêu đề, chúc mọi người sức khỏe. Nhóm im lặng 10 phút, sau đó bao lì xì bị giành sạch. Bác gái giành được 18 tệ 7 hào. Chú út giành được 32 tệ. Chị dâu hai vận may tốt nhất, giành được 16 tệ. Tôi chụp màn hình lưu lại. Sau này ai còn nói không ăn một mình, tôi sẽ gửi ảnh chụp màn hình cho người đó. Buổi trưa, chị cả hẹn tôi gặp mặt, địa điểm là quán cà phê dưới công ty chị ấy. Khi tôi đến, chị ấy đã ngồi bên cửa sổ. Âu phục, tóc buộc thấp, lớp trang điểm sạch sẽ. Từ nhỏ đến lớn, chị ấy vẫn luôn rất thể diện, ngay cả khi thua cũng thể diện. Tôi ngồi xuống, nhân viên phục vụ hỏi tôi muốn uống gì. Tôi nhìn thực đơn, Americano đá. Chị cả nói, nó không uống được đắng đâu, lấy cho nó một ly sô cô la nóng. Tôi ngẩng đầu, em muốn Americano đá. Chị cả khựng lại, nhân viên phục vụ nhìn chị ấy, lại nhìn tôi. Tôi nói, cốc lớn thêm đá. Nhân viên phục vụ đi rồi, chị cả im lặng vài giây. Trước đây em không uống cà phê, bây giờ muốn thử. Thẩm Tuế, em không cần chuyện gì cũng đối đầu với chị. Tôi hơi khó hiểu, em gọi một ly cà phê cũng tính là đối đầu với chị à? Sắc mặt chị ấy không tốt lắm. Hôm qua chị đến là muốn nói với em chuyện công ty. Dưới tên ông nội có 2 công ty, một công ty chủ yếu quản lý tài sản bất động sản, một công ty làm chuỗi cung ứng. Cái trước chị quen, cái sau Viễn Chu có tài nguyên chính quyền, em trực tiếp lấy đi không tốt cho ai cả. Tôi hỏi, không tốt cho ai? Chị ấy nhìn tôi, cho em. Tôi cười, lại là vì tốt cho em. Chị cả hít sâu một hơi, Thẩm Tuế, chị thừa nhận hôm qua chị đã đánh giá thấp em, nhưng em đừng tưởng thắng một lần là có thể thắng mãi. Quản lý tài sản thật sự không phải dựa vào mấy phần văn kiện. Tôi khuấy đá trong cà phê, cho nên em thuê quản lý chuyên nghiệp. Ánh mắt chị ấy lạnh đi, người ngoài mà em cũng tin. Tiện hơn tin mọi người. Câu này rơi xuống, chị ấy hoàn toàn im lặng. Cà phê được mang lên, tôi uống một ngụm, đắng đến mức tôi suýt nhăn mặt, nhưng tôi nhịn lại. Chị cả đột nhiên cười một tiếng, em xem, em vốn không hợp với vòng tròn này, người dùng hệ khác đừng cố hòa nhập. Tôi đặt cốc xuống, không sao, em hợp với thu tiền thuê nhà. Nụ cười trên mặt chị ấy biến mất. Tôi nói tiếp, chị, từ nhỏ chị đã thích chứng minh mình có bản lĩnh. Chị đúng là có, nhưng vấn đề là di sản của ông nội không phải giấy khen, không phải ai biểu hiện tốt thì phát cho người đó. Chị ấy nhìn tôi chằm chằm, tại sao lại là em? Tôi nghĩ một lúc, có lẽ vì em chưa từng nghĩ đến việc cướp. Chị ấy như nghe thấy chuyện cười hoang đường nào đó, bây giờ không phải em cướp được rồi sao? Không phải cướp, tôi nói, là mọi người nhường ra. Ngón tay chị cả siết chặt từng chút một. Trước khi đi, chị ấy nói, Thẩm Tuế, em sẽ hối hận. Tôi gật đầu, nếu Americano đá đều đắng thế này, bây giờ em đã hơi hối hận rồi. Chị ấy cầm túi xoay người rời đi. Tôi ngồi tại chỗ gọi thêm một ly sô cô la nóng, làm người không thể quá làm khó bản thân. Anh hai trực tiếp hơn chị cả. Anh ấy không hẹn tôi uống cà phê, anh ấy dẫn bố mẹ tôi đến chặn cửa nhà tôi. 8 giờ tối, tôi vừa bóc một gói khoai tây chiên, chuông cửa vang lên. Tôi nhìn qua mắt mèo thấy 3 khuôn mặt, bố tôi, mẹ tôi, anh hai. Vốn dĩ tôi không muốn mở, nhưng họ cứ bấm mãi. Tôi mở cửa, trong tay còn cầm khoai tây chiên, có việc. Mắt mẹ tôi đỏ hoe, Tuế Tuế, chúng ta nói chuyện. Tôi tránh cửa, họ vào trong. Bố tôi trước tiên nhìn quanh một vòng. Đây là căn nhà ông nội sắp xếp cho tôi trong khu vành đai 2 Bắc Kinh, 3 phòng ngủ, trang trí khiêm tốn nhưng rất đắt. Trước đây mẹ tôi luôn nói tôi không có tiền đồ, ngay cả nhà riêng cũng không mua nổi. Bây giờ bà đứng trong nhà tôi, biểu cảm phức tạp như nuốt phải xương cá. Anh hai đặt một văn kiện lên bàn trà, đây là phương án anh tìm luật sư soạn. Tôi không ngồi, lại nữa à? Anh ấy nói, không phải bắt em từ bỏ, là phân chia hợp lý. Tôi mở ra nhìn một cái, nội dung dịu hơn hôm qua một chút, tôi giữ lại một phần bất động sản. Chị cả quản lý 2 công ty, anh hai lấy một căn nhà trong số đó và một phần tiền mặt, cha mẹ được hưởng quỹ dưỡng lão, họ hàng cũng có khoản bồi thường tương ứng. Tôi xem xong, khá toàn diện. Sắc mặt anh hai hơi dịu xuống, em hiểu được là tốt. Tôi khép văn kiện lại, nhưng liên quan gì đến em? Sắc mặt anh ấy lại xa sầm, Thẩm Tuế, em đừng quá đáng. Bố mẹ nuôi em lớn như vậy, em thật sự định không cho họ một đồng nào à? Tôi nhìn bố mẹ tôi, các người thiếu tiền à? Bố tôi không nói gì. Mẹ tôi thấp giọng nói, chúng ta không phải muốn tiền của con, chúng ta sợ một mình con giữ không nổi. Tôi gật đầu, vậy các người càng không cần lo, con đã thuê quỹ tín thác rồi. Anh hai cười lạnh, quỹ tín thác không cần tiền à? Cần. Tôi nói, nhưng họ sẽ không vừa lấy tiền vừa mắng em là phế vật. Em nuôi họ, họ chỉ biết khen ngợi và giúp đỡ em. Câu này khiến phòng khách hoàn toàn yên lặng. Sắc mặt mẹ tôi trắng bệch. Tuế Tuế, tôi mở điện thoại, bấm vào một thư mục, bên trong toàn là ghi âm hôm qua bọn họ ép tôi ký thỏa thuận. Ghi âm hôm kia ở nhà cố định cướp văn kiện, còn có một vài đoạn mấy năm nay mẹ tôi mắng tôi không có tiền đồ, mất mặt, không bằng chị gái anh trai. Tôi đặt điện thoại lên bàn, đừng khóc. Mẹ vừa khóc còn lại muốn mở ghi âm. Nước mắt mẹ tôi khựng lại. Anh hai đột nhiên đứng dậy, em ghi mấy thứ này làm gì? Phòng thân, cũng phòng chính mình bị cảm động.
chúng ta là người nhà em, cho nên mới phải phòng. Bố tôi cuối cùng mở miệng, Thẩm Tuế, bây giờ con nói chuyện quá khó nghe. Tôi nhìn ông, trước đây lúc con nói chuyện không khó nghe, mọi người có nghe không? Ông không còn lời nào. Anh hai cầm văn kiện lên, được, bây giờ cánh em cứng rồi. Tôi nói, không phải cánh cứng, là số dư tài khoản cứng. Sắc mặt anh hai xanh mét. Trước khi họ rời đi, mẹ tôi quay đầu nhìn tôi một cái, con thật sự không nhớ chút tình thân nào sao? Tôi nghĩ một lúc, nhớ. Mắt bà sáng lên. Tôi nói, cho nên con chưa báo cảnh sát. Cửa đóng lại, tôi quay về sofa tiếp tục ăn khoai tây chiên. Điện thoại rung lên, là chú Trần. Cô Tuế, ông cụ muốn gặp cô. Tinh thần ông nội tốt hơn rất nhiều. Khi tôi đến bệnh viện, ông đang dựa vào giường đọc báo. Thấy tôi, ông tháo kính lão xuống, nghe nói cháu chọc bố mẹ cháu tức đến bỏ đi rồi. Tôi ngồi xuống ghế, họ tự đi. Ông nội cười, cái miệng này của cháu giống bà nội cháu. Tôi chưa từng gặp bà nội, nghe nói hồi trẻ bà rất giỏi, một mình theo ông nội từ quầy hàng nhỏ làm đến công ty, sau đó sức khỏe không tốt nên mất sớm. Ông nội nhìn ra ngoài cửa sổ, cháu có muốn hỏi vì sao ông chọn cháu không? Tôi nói, không muốn lắm. Ông quay đầu nhìn tôi bổ sung, hỏi rồi còn phải nghe hồi ức dài dòng, mệt lắm. Ông nội cười đến mức ho 2 tiếng. Tôi vội rót nước cho ông uống một ngụm, chậm rãi nói, chị cháu thông minh nhưng quá thích thắng, anh cháu ổn nhưng quá thích tính toán, bố mẹ cháu tai mềm, ai mạnh thì nghe người đó, trong nhà này chỉ có cháu không cướp. Tôi nói, cháu lười cũng tốt. Ông nội nói, lười cướp thì sẽ không làm bậy. Ông lấy một chiếc hộp nhỏ dưới gối ra, cái này cho cháu. Tôi mở ra, bên trong là một chiếc nhẫn cũ. Ông nội nói, của bà nội cháu, tôi giữ một chút cho cháu làm kỷ niệm. Trước đây bà cháu nói, sau này trong nhà nếu có một đứa trẻ không thích tranh giành thì đưa cái này cho nó. Tôi nhìn chiếc nhẫn kia, rất cũ, không tính là quá đắt nhưng được lau rất sạch. Ông nội nói, Tuế, tiền cháu có thể giao cho người khác quản, nhưng lòng người phải tự mình nhìn, đừng vì họ là người nhà mà cảm thấy nhất định phải tha thứ. Tôi ngước mắt nhìn ông, giọng ông nội rất nhẹ, năm đó mẹ cháu cũng không phải ngay từ đầu đã thiên vị. Bà ấy chỉ thích những đứa trẻ có tiền đồ, thích được người ta khen biết dạy con. Sau này người khen Thanh Thu nhiều, người khen Viễn Chu nhiều, bà ấy càng ngày càng không nhìn thấy cháu biết khó chịu không? Tôi nghĩ một lúc, không khó chịu lắm nữa, hồi nhỏ từng khó chịu. Chị cả nhận giải, mẹ tôi bày đầy một bàn đồ ăn. Anh hai thi đỗ công chức, bố tôi uống say rồi gọi điện cho tất cả họ hàng. Ngày tôi tốt nghiệp đại học, họ vì bữa liên hoan ở đơn vị của anh hai nên không đến. Tôi một mình ôm bằng tốt nghiệp ăn một bát lẩu cay ở cổng trường, khi đó khá khó chịu. Sau này thì không khó chịu nữa, con người muốn khó chịu cũng cần có thể lực của tôi bình thường. Ông nội nhìn tôi, ánh mắt rất sâu, vậy là tốt. Tôi ngồi một lúc, chuẩn bị đi. Ông nội đột nhiên nói, chị cháu sẽ không cứ vậy mà bỏ qua. Tôi nói, đoán được. Anh cháu cũng vậy. Vâng. Sợ không? Tôi đeo túi lên, không sợ. Ông nội hỏi, vì sao? Tôi nói, vì bây giờ cháu rất có tiền. Ông nội sững 2 giây, bật cười thành tiếng. Y tá lại xông vào nhắc không được kích động. Tôi vội chuồn ra khỏi bệnh viện, điện thoại tôi bật ra một tin đẩy tìm kiếm xu hướng. Một tài khoản tài chính địa phương đăng một bài viết, tiêu đề là nghi vấn di sản hào môn, con gái út thất nghiệp độc chiếm gia sản trăm tỷ, chị cả ưu tú và con trai thứ bị ép ra ngoài. Tôi bấm vào xem một cái, ảnh minh họa là ảnh tôi chụp khá xấu, bên dưới bài viết toàn là lời mỉa mai. Đây chẳng phải phiên bản hiện thực của người chiến thắng nhờ ăn bám sao? Chị cả lương 500 ngàn, anh trai công chức, kết quả di sản lại cho em gái thất nghiệp. Xem phim ngắn nhiều quá hả? Chắc là biết định người già. Thất nghiệp vẫn có thể độc chiếm di sản, sinh ra đã ở vạch đích, người bình thường chúng ta cố gắng còn có ích gì? Tôi xem xong gửi tin nhắn cho chú Trần, kiện được không? Chú Trần trả lời rất nhanh, luật sư đã bắt đầu thu thập chứng cứ. 5 phút sau, chị cả gọi cho tôi nghe máy, câu đầu tiên của chị ấy là, không phải chị. Tôi nói, em còn chưa hỏi. Chị ấy im lặng. Tôi nói, chị có tật giật mình hơi nhanh đấy. Giọng chị ấy lạnh đi, Thẩm Tuế, chị khinh thường việc dùng thủ đoạn này. Tôi nói, vậy thì tốt. Vừa cúp máy, điện thoại anh hai gọi đến. Anh ấy bình tĩnh hơn chị cả, chuyện trên mạng anh thấy rồi. Bây giờ tốt nhất em tạm thời đừng phản hồi, dễ bị rắt mũi. Tôi hỏi, sao anh biết em muốn phản hồi? Anh ấy nói, em không có kinh nghiệm xử lý dư luận. Tôi nói, anh có à? Anh ấy khựng lại, anh ở đơn vị thấy nhiều rồi. Ôi Thẩm Tuế, anh dịu giọng, bây giờ chúng ta là người một nhà, người ngoài xem trò vui, em không thể để họ lợi dụng. Tôi hỏi, vậy anh giúp em đăng tuyên bố nhé. Rõ ràng anh ấy không ngờ tới, cái gì? Anh dùng tên thật đăng, nói anh tự nguyện rút lui, không có bất kỳ ai ép anh, nói em thừa kế hợp pháp hợp lệ, anh ủng hộ quyết định của ông nội. Đầu dây bên kia yên lặng, tôi cười, không phải người một nhà sao? Anh hai cúp máy. Tối hôm đó, sự việc tiếp tục lên men, có người đào ra thành tích đại học bình thường của tôi, sau khi tốt nghiệp thất nghiệp lâu dài, có người đào ra lý lịch ưu tú của chị cả, công việc thể diện của anh hai, còn có người nói tôi dựa vào giả đáng thương để lừa người già. Tôi không phản hồi vì luật sư nói chứng cứ còn chưa đủ toàn diện. Sáng hôm sau, tài khoản tài chính kia lại đăng bài thứ hai, lần này càng trực tiếp hơn, người biết chuyện tiết lộ, con gái út nhà họ Thẩm ăn bám lâu năm, nghi ngờ dẫn dắt người già sửa đổi di chúc. Tôi nhìn 4 chữ sửa đổi di chúc, bật cười. Bọn họ vẫn chưa hiểu, di chúc không phải sửa đổi, mà là 30 năm trước đã viết sẵn.
12 giờ trưa, tài khoản chính thức của công ty ông nội đăng tuyên bố. Bản thứ nhất, giải thích điều khoản cốt lõi của di chúc công chứng. Bản thứ hai, ảnh chụp quá trình ký giấy xác nhận chủ động rút lui của chị cả và anh hai. Bản thứ ba, thư luật sư hoàn chỉnh. Bản thứ tư là video do chính ông nội quay. Trong video, ông nội ngồi trên giường bệnh, tinh thần không tính là tốt, nhưng giọng nói rất rõ ràng, tài sản của tôi cho ai là quyền của tôi. Thẩm Thanh Thu, Thẩm Viễn Chu chủ động rút lui, quy trình hợp pháp, Thẩm Tuế không dẫn dắt, không ép buộc, không lừa gạt tôi. Con bé chỉ là từ nhỏ đến lớn đều không thích tranh giành. Cuối cùng ông nội nhìn ống kính nói, tôi sống đến tuổi này, nhìn người không nhìn ai chạy nhanh nhất, mà nhìn ai không dẫm lên người khác. Dư luận lập tức đảo chiều, khu bình luận bắt đầu đổi hướng. Trời ạ, chủ động rút lui còn quay lại cắn ngược, ông cụ tỉnh táo thật, không hổ là phú hào một đời. Chị cả với anh trai có phải tưởng rút lui chỉ là biểu diễn không? Ai ngờ mất thật. Em gái này là nhân sinh nằm thắng kiểu gì vậy? Không phải nằm thắng, là người khác tự nhường đường đến mất luôn. Tôi lướt đến bình luận này, bấm thích. Tối đến, chị cả gửi tin nhắn, em hài lòng rồi. Tôi trả lời, tạm được. Chị ấy nói, em nhất định phải ép tất cả mọi người khó coi như vậy. Tôi trả lời, khi mọi người đưa em lên mạng xã hội cũng không hỏi em có khó coi không. Chị ấy không trả lời nữa. 10 phút sau, anh hai gửi đến, Tuế Tuế, chuyện trên mạng dừng ở đây thôi, đừng ảnh hưởng đến gia đình. Tôi trả lời, mọi người bắt đầu, em kết thúc, khá công bằng. Ông nội mất sau đó 2 tháng, ra đi rất bình thản. Ngày tang lễ có rất nhiều người đến. Chị cả mặc bộ đồ đen, mắt đỏ hoe. Anh hai gầy đi rất nhiều, đứng bên cạnh bố mẹ tôi vẫn luôn không nói gì. Tôi với tư cách người thừa kế duy nhất đứng ở phía trước nhất. Ánh mắt bác gái và chú út nhìn tôi đã hoàn toàn thay đổi. Trước đây là ghét bỏ, sau đó là ghen tị, bây giờ là nịnh nọt. Bác gái kéo tay tôi nói, Tuế à, trước đây bác nói chuyện hơi nặng lời, cháu đừng để trong lòng. Chúng ta là người một nhà, xương gãy vẫn liền gân. Tôi nói, chỉnh hình khá đắt, đề nghị đừng làm gãy. Nụ cười của bà cứng lại. Chú út đi tới đưa danh thiếp, Thẩm Tuế, em họ cháu gần đây muốn khởi nghiệp, cháu xem có thể. Tôi nói, không thể. Nửa câu sau của ông ta mắc kẹt trong cổ họng. Tang lễ kết thúc, quay về phòng họp, luật sư chính thức tuyên đọc văn kiện thi hành. 8 căn nhà, 2 công ty, tiền mặt, quỹ, cổ phần, tín thác, toàn bộ thuộc về tôi. Tôi ngồi trong phòng họp nghe đến hơi buồn ngủ. Luật sư hỏi tôi, cô Thẩm, về quản lý công ty sau này cô có sắp xếp cụ thể gì không? Tôi nói, cứ theo đội ngũ cũ của ông nội. Bất động sản thì sao? Cái nào nên cho thuê thì cho thuê, cái nào cần bảo trì thì bảo trì. Trợ cấp thân thích. Tôi nhìn bố mẹ tôi một cái, họ ngồi đối diện, sắc mặt phức tạp. Tôi nói, theo nghĩa vụ pháp luật, phí phụng dưỡng cha mẹ tôi sẽ đưa, những người khác không có. Bác gái sốt ruột, Thẩm Tuế, không thể nói như vậy. Trước đây ông nội cháu cũng chăm sóc bọn bác. Tôi cắt ngang bà, đó là ông nội cháu chăm sóc mọi người, không phải cháu. Phòng họp yên lặng. Chị cả đột nhiên mở miệng, em thay đổi rất nhiều. Tôi nhìn chị ấy, không có. Chị ấy cười hơi đắng, trước đây em sẽ không nói chuyện như vậy. Trước đây có nói cũng không ai nghe. Chị ấy im lặng rất lâu, chị vẫn luôn cho rằng em cái gì cũng không hiểu. Tôi nói, em đúng là không hiểu vì sao mọi người lại thích chứng minh bản thân như vậy. Chị cả cúi đầu, vì nếu không chứng minh sẽ giống như không tồn tại. Câu này khiến tôi nhìn chị ấy một cái. Chị ấy rất ít nói loại lời này. Từ nhỏ chị ấy đã là hạng nhất, là niềm kiêu hãnh của bố mẹ, là tấm gương trong miệng họ hàng. Nhưng tấm gương thì không thể dừng lại sẽ bị hỏi, sao con thụt lùi rồi, sao không bằng trước kia rồi, sao lại khiến người ta thất vọng rồi. Tôi không an ủi chị ấy vì tôi không phải thùng rác cảm xúc của chị ấy. Anh hai cũng đi tới, anh ấy đứng trước mặt tôi nửa ngày mới nói chuyện trước đây, xin lỗi. Tôi hỏi, chuyện nào? Anh ấy nghẹn lại. Tôi nói, thôi, nhiều quá anh cũng không nhớ hết. Trên mặt anh ấy có chút khó xử, nhưng lần này anh ấy không nổi giận, sau này nếu có chỗ nào cần giúp có thể tìm anh. Tôi gật đầu, khi cần xếp hàng làm giấy tờ sẽ cân nhắc. Anh ấy cười khổ một cái. After khi bọn họ đi, mẹ tôi ở lại cuối cùng. Trong tay bà cầm một hộp giữ nhiệt, Thẩm Tuế, mẹ hầm canh. Tôi nhìn hộp giữ nhiệt đó. Hồi nhỏ tôi bị bệnh, bà cũng từng hầm, nhưng đa số thời điểm canh đó là để cho chị cả thức đêm tăng ca, cho anh hai ôn thi bồi bổ cơ thể. Đến lượt tôi thường chỉ còn một câu, trong nồi còn một chút, con tự múc đi. Bà đẩy hộp giữ nhiệt về phía tôi, trước đây mẹ đúng là không quan tâm được đến con. Tôi nói, vâng. Mắt bà đỏ lên, con có trách mẹ không? Tôi nghĩ một lúc, từng trách. Bây giờ thì sao? Không rảnh. Nước mắt bà rơi xuống. Lần này tôi không đưa khăn giấy, bà tự lau. Vậy sau này mẹ có thể đến thăm con không? Tôi nói, báo trước bằng tin nhắn. Bà gật đầu, được. Sau khi bà đi, phòng họp cuối cùng cũng yên tĩnh. Tôi đứng trước cửa kính sát đất, nhìn dòng xe dưới lầu. Điện thoại rung lên, là quản lý quỹ tín thác gửi báo cáo tài sản quý tới. Tôi mở ra nhìn 2 dòng, không hiểu, thế là chuyển tiếp cho quản lý chuyên nghiệp, anh xem mà làm. Đối phương trả lời, vâng, thưa chủ tịch Thẩm. Tôi nhìn chằm chằm 3 chữ chủ tịch Thẩm nửa ngày, hơi không quen, thế là tôi trả lời, gọi tôi là Tuế Tuế là được. Nghe sợ quá. Buổi tối, tôi về căn nhà trong khu vành đai 2 kia, gọi gà rán, trà sữa, xiên nướng và mấy nghìn tệ lẩu nhà hàng. Trên TV đang chiếu bộ phim tôi xem dở một nửa. Trong giỏ hàng điện thoại, đồ ăn vặt đã tự động đủ điều kiện giảm giá.
Tôi cuộn mình vào sofa đắp chăn, đột nhiên nhớ đến dòng chữ nhỏ ở bìa sau kịch bản dưới địa phủ, không tranh không giành, thu chọn toàn cục. Khá chuẩn, chỉ là không viết thêm một câu, sau khi thu chọn toàn cục cũng khá phiền. Điện thoại lại rung lên, chị cả gửi một tin nhắn, em thật sự không định quản công ty. Tôi trả lời, không định. Chị ấy hỏi, vậy mỗi ngày em làm gì? Tôi nghĩ một lúc, thu tiền thuê nhà, xem phim, ngủ. Bên kia im lặng rất lâu, cuối cùng gửi đến một câu, em thắng rồi. Tôi cắm ống hút vào trà sữa, uống một ngụm, 3 phần đường vừa đẹp. Tôi trả lời chị ấy, không phải em thắng, là mọi người quá thích tự rút khỏi cuộc chơi. Gửi xong, tôi úp điện thoại xuống sofa. Nữ chính trong tivi đang đại sát tứ phương, tôi xem một lúc, ngáp một cái. Đời trước tôi liều mạng chạy về phía trước, cuối cùng chết trên chuyến bay đêm. Đời này tôi chậm rãi nằm yên, kết quả 8 căn nhà khu vành đai 2 Bắc Kinh tự đi đến trước mặt tôi. Cho nên nói, đôi khi con người không thể quá cố gắng, dễ bỏ lỡ di sản. Tôi tắt đèn chui vào trong chăn. Ngày mai không có họp sáng, không có thuyết trình, không có chuyến bay đêm, chỉ có báo cáo quỹ tín thác lúc 3 giờ chiều. Tôi đã nghĩ xong rồi, bảo họ gửi biên bản cuộc họp, tôi không đi. Nằm yên là vui nhất. Đôi khi trong cuộc sống, người ta cứ mãi miết tranh giành những thứ trước mắt, chấp nhận đánh đổi cả tình thân và sự bình yên để chứng minh bản lĩnh của bản thân. Nhưng họ lại quên mất rằng, thứ thực sự thuộc về mình thì không cần cướp, còn thứ vốn dĩ đã không thuộc về mình, có cố gắng đến mấy cũng chỉ là giả tràng xe cát. Sống biết đủ, biết dừng lại đúng lúc và giữ cho mình một tâm thế bình thản, đó mới chính là bản lĩnh lớn nhất của một người trưởng thành. Giống như nhân vật chính trong câu chuyện, không tranh không giành, nhưng cuối cùng lại có được tất cả. Nếu bạn yêu thích câu chuyện này và muốn theo dõi thêm nhiều bộ truyện hay về cuộc sống, hãy nhấn nút đăng ký kênh, bấm vào biểu tượng quả chuông để nhận thông báo sớm nhất và để lại một lượt thích để ủng hộ kênh nhé. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe, xin chào và hẹn gặp lại trong những câu chuyện tiếp theo.